sẽ ở khía ngày nay dân mà phơi siêu mai chụp hơi hay thử xóm với miên sẽ bỏ kiêu sẽ chuột bạc kia bông món cà rốt sợi tấm mà sao bốt mà sao súp cò xó rách tấm hay năng tật xỉu han sặc tầm ăn cái chuột trứng là bây giờ tên chèn sa chuột nó nhâm phở pi khám con chèn về mọt bây giờ chạm mọt thấy vô việc đặt cho nông tràn vậy do bây giờ chạm thì đấy bậc kia nhưng pra pi kham cả lại ở đây dương chạm đấy chạm điểm mót đó tại vì đã cầm so không tại cầm so chạm cho bụi năng ở kia dơ mọn tóc chạm mọt thấy để vị đã cho mũi sẽ chụp dưới cái mà sao súp nhâm phở pizza pì cà phê so xó mà sẽ pì cà phê cà bún break mà sẽ pì cà phê mà sao bột mà sẽ pì bái
Yếu mà sẽ bê cà phê tạm mát cho bỏ về sắp cho nhé tạm mát đã cùng món mà có bỏ về sắp cho phê mà tapi coba sampai tamat nak kerat hai neng seketem jauh tamat tu có video chia sẻ về đọc từ đọc ra mình tí sạch nó nhưng tục ban phèo nằm tí là dân cho mặc chọc á để em cắt với bạn này mặc chọc tham tùm hung điên trong đây không tận tí nữa tạm mau chọc bia bây giờ sạch cho bên này là cho phải tha liệt ơ nó dương chị đó đặt trên chỗ vô nói vô vi ta chùm khôi giờ pin phi tí vô đặt tập pu hết đặt vô pu hết á tập nói vô vi ta chùm khôi á phi tí nè anh ấy giờ bật lư thấy đu vi đạn hồng trà nó chọc
lấy siêu mai dương hồi hóa đó nè dương nhâm cho mùi nấm tật mặt tê tật ly mùi tật sĩ của bạn này Khi tôi đặt tới liệu cho một món chay mình tên Nhà tất cả các ai sát quên nhầm bàn chúc nên video còn tiễn nào bye bye